Xin chào các bạn. Mông Cổ, đây là một quốc gia không giáp biển, nằm tại nút giao giữa ba khu vực Trung, Bắc và Đông của châu Á. Nước này có đường biên giới với Trung Quốc về phía Nam và Liên bang Nga về phía Bắc. Lãnh thổ Mông Cổ có diện tích khá rộng, lên tới 1.564.116 km², gần tương đương với diện tích của đất nước Iran mà chúng ta vừa tìm hiểu ở video trước. Trải dài khoảng 2.400 km từ Tây sang Đông và 1.260 km từ Bắc xuống Nam. Để dễ hình dung thì cực Bắc của quốc gia này cùng tọa độ với thành phố Berlin của Đức, còn cực Nam cùng tọa độ với thành phố Rome của Ý. Tuy nhiên, dân số của quốc gia này chỉ có 3.355.000 người. Đây là quốc gia thừa dần nhất trên thế giới, với mật độ dân số là 2 người trên 1 km². Họ sử dụng tiếng Mông Cổ là ngôn ngữ chính của quốc gia, nhưng hai ngôn ngữ địa phương là Oirat và Buriat cũng được người dân sử dụng rộng rãi trong cuộc sống hàng ngày. Mông Cổ cũng là quốc gia có thành phần dân tộc khá đông nhất, với 95% dân số là người Mông Cổ, chủ yếu là nhóm Khan Kha. Ngoài ra có 4,5% dân số là người Thổ Kích, phần còn lại là những người nhập cư từ các nước khác như Nga, Trung Quốc, Hàn Quốc và Hoa Kỳ. Theo điều tra dân số của quốc gia này năm 2010, trong số những người Mông Cổ từ 15 tuổi trở lên thì 51,7% dân số là Phật tử, trong khi 40,6% dân số không theo tôn giáo, 3,2% dân số là đạo Hồi. Sa Man giáo chiếm 2,5%, Cơ đốc giáo chiếm 1,3%, còn lại 0,7% là các tôn giáo khác. Mông Cổ hiện nay là nước Cộng hòa Dân chủ Đại nghị bán tổng thống, được chia làm 21 tỉnh và một thủ đô. Trong đó Ulaanbaatar là thủ đô và là thành phố lớn nhất đất nước, được quản lý như một tỉnh riêng biệt. Đô thị này nằm ở phía bắc trung tâm Mông Cổ, trên độ cao khoảng 1.300 m so với mực nước biển, và là nơi sinh sống của 1.466.000 người, chiếm khoảng một nửa dân số cả nước. Thành phố ban đầu được thành lập vào năm 1639, hoạt động như một trung tâm tu viện Phật giáo du mục. Ngày nay, thành phố được chia thành 9 quận. Tuy nhiên, về mặt hành chính, quận Na Lai và Bagadu là một phần của Ulaanbaatar, nhưng lại hoạt động như hai thành phố riêng biệt. Ngoài ra, quận Bagakhangai và Bagadu là hai đơn vị hành chính nằm tách rời với phần còn lại của thủ đô. Đây cũng là trung tâm mạng lưới đường bộ của đất nước. Nó cũng được kết nối với tuyến đường sắt Siberia của Nga và hệ thống đường sắt của Trung Quốc. Khác với những vùng nông thôn thưa thớt của Mông Cổ, thành phố Ulaanbaatar lại mang vẻ hiện đại, sầm uất và sôi động. Với những ngôi nhà cao tầng chọc trời, ánh đèn lấp lánh khắp nơi vào ban đêm, thành phố cho thấy một Mông Cổ hoàn toàn khác so với những gì mà chúng ta hay tưởng tượng. Bên cạnh đó, tại đây còn lưu giữ những tàn tích lịch sử lâu đời nhất của đất nước, như những tu viện cổ đại, bảo tàng quốc gia hay cung điện mùa đông của Bokhan. Và đi ra vùng ngoại ô thành phố, chúng ta cũng bắt gặp những ngôi nhà hình tròn được bao quanh bởi hàng rào bằng gỗ. Đây là đặc trưng trong thiết kế ngôi nhà truyền thống của người du mục Mông Cổ. Lãnh thổ Mông Cổ có địa hình cao ở phía Tây và phía Bắc và thấp dần về phía Nam và phía Đông. Tuy nhiên, hầu hết lãnh thổ được bao phủ bởi các cao nguyên và đồng cỏ, chúng chiếm tới 80% diện tích đất nước, trải dài từ Đông sang Tây và là nơi sinh sống của hơn 200.000 gia đình chăn nuôi du mục. Còn diện tích rừng chỉ chiếm 11,2% diện tích đất. Ngoài ra, quốc gia này cũng có rất nhiều dãy núi cao, chúng tập trung chủ yếu ở phía Bắc và phía Tây. Ba dãy núi quan trọng nhất của Mông Cổ là dãy Altai, dãy Khangai và dãy Khenti. Còn phần lớn diện tích phía Nam được bao phủ bởi sa mạc Gobi. Trong đó, dãy Altai là dãy núi hùng vĩ nhất của đất nước. Nó trải dài qua các khu vực phía Tây và phía Tây Nam, theo trục Tây Bắc Đông Nam. Dãy núi này được hình thành do kết quả đứt gãy lục địa từ 500 triệu năm trước, sau đó bị bào mòn bởi gió và mưa, cho nên địa hình khá gồ ghề. Các đỉnh núi của dãy Altai có độ cao trung bình trên 2.000 m. Đối với những đỉnh núi cao trên 4.000 m, chúng được bao phủ bởi tuyết và sông bằng vĩnh cửu. Trong đó, Khunten là đỉnh núi cao nhất đất nước với độ cao 4.374 m so với mực nước biển. Dưới các dãy núi cao là những thung lũng và đồng cỏ xanh. Vùng đất này chính là nơi sinh sống của những người thợ săn và dân du mục chăn nuôi gia súc từ đầu thời kỳ Đô Đông cho đến tận bây giờ. Tại đây có nhiều loài động vật quý hiếm như báo tuyết, cừu Agali, hươu đỏ và đại bàng vàng. Dãy núi Khangai chiếm phần lớn diện tích trung tâm của Mông Cổ. Dãy núi này khá thấp và bị xói mòn nhiều hơn so với dãy Altai. Hệ thực vật của vùng núi Khangai rất đa dạng do nằm ở vị trí giao nhau giữa các thảo nguyên khô cằn của Trung Á, hệ sinh thái vùng núi ở Bắc Á và hệ sinh thái núi cao ở Nam Siberia. Rừng thông Siberia chiếm ưu thế ở các sườn núi ở phía bắc của dãy, nơi có khí hậu tương đối ẩm, ở độ cao 2.300 m đến 2.800 m, hình thành những đồng cỏ trên núi, chủ yếu là đồng cỏ nuôi trồn, cỏ yến mạch và cỏ linh lăng. Đây cũng là thiên đường của các loài chim rừng như gago hay kền kền đen.
Ngoài ra còn có các loài động vật có vú như nai, lợn rừng, gấu nâu, sóc và trồn. Cuối cùng là dãy Khenti, nằm ở khu vực đông bắc của Mông Cổ. Phía bắc được bao phủ bởi rừng taiga, loại rừng phổ biến ở khu vực Bắc Bán Cầu, trong khi các phần phía nam được lấp đầy bởi các thảo nguyên khô. Bukhan Khaldun là ngọn núi cao nhất ở dãy Khenti với độ cao 2.360 m. Nó được cho là nơi sinh và cũng là nơi chôn cất của Thành Cát Tử Hãn, người sáng lập ra đế quốc Mông Cổ và được UNESCO công nhận là di sản thế giới vào năm 2015. Sa mạc Gobi bao phủ khoảng 1/3 diện tích của đất nước, trải dài qua phần lớn miền Nam Mông Cổ và biên giới nước láng giềng Trung Quốc và là nơi dân cư thưa thớt nhất của cả nước. Gobi là sa mạc bóng mưa, được hình thành bởi dãy núi Himalaya, ngăn gió mùa gây mưa từ Ấn Độ Dương đến khu vực này. Tuy nhiên, chỉ 5% sa mạc được bao phủ bởi cát, phần còn lại được bao phủ bởi đá trầm tích hoặc đồng cỏ khô. Vào những tháng ngày mùa đông, sa mạc Gobi có thể lạnh đến âm 40 độ C, trong khi nhiệt độ mùa hè có thể lên tới 45 độ C. Lượng mưa hàng năm cũng chỉ chưa tới 100 mm. Mặc dù có điều kiện khí hậu khắc nghiệt, nhưng đời sống thực vật ở đây khá phong phú. Trên đỉnh núi và các thung lũng của nó có thể tìm thấy các loài thực vật dạng cầy bụi. Có những vùng cát mịn, người ta trồng cây sasaun, ngải cát và các loại thảo mộc. Cũng giống như nhiều sa mạc khác, loài động vật đặc trưng của sa mạc Gobi ở Mông Cổ là lạc đà, ngựa, cừu và dê. Tuy là khu vực ít người sinh sống, nhưng đây lại là nơi giàu tài nguyên thiên nhiên nhất của đất nước, chủ yếu là đồng, vàng và than đá. Trong đó có Oyu Tolgoi là mỏ đồng và vàng lớn thứ 3 trên thế giới, đóng góp không nhỏ vào nền kinh tế của đất nước. Sa mạc Gobi còn được biết đến là một nghĩa địa khủng long lớn nhất trên thế giới và là nơi có tổ trứng khủng long được tìm thấy đầu tiên vào năm 1923 bởi nhà nghiên cứu người Mỹ Roy Chapman Andrews. Trong vòng chưa đầy 2 năm, nhóm của ông đã khai quật được hơn 100 con khủng long và đưa đến Bảo tàng Lịch sử Thiên nhiên Hoa Kỳ. Cho đến hiện tại, hơn 800 chi khủng long đã được tìm thấy ở Gobi, Mông Cổ, chiếm 1/5 tổng số chi khủng long được khoa học biết đến. Phía đông Mông Cổ phần lớn là đồng bằng và vùng trũng, có độ cao giảm dần từ Tây Nam đến Đông Bắc, kéo dài từ khu vực sa mạc Gobi ở phía Nam đến khu vực biên giới phía Đông. Về mặt khí hậu, Mông Cổ có khí hậu lục địa khắc nghiệt với mùa đông rất lạnh và mùa hè nắng nóng. Quốc gia này được mệnh danh là vùng đất của bầu trời xanh vĩnh cửu vì nó nằm ở trung tâm vùng có áp suất khí quyển cao, mặt trời chiếu sáng trung bình 257 ngày mỗi năm. Chính vì vậy nên lượng mưa hàng năm của quốc gia này rất thấp, chỉ từ 200 đến 350 mm ở phía Bắc và giảm dần đi về phía Nam. Đặc biệt ở sa mạc Gobi, có những nơi mà cả năm hầu như không có mưa. Do những đặc trưng địa hình là thảo nguyên, đồng cỏ và đồi núi cùng với khí hậu khắc nghiệt, cho nên nền kinh tế của Mông Cổ hiện nay chủ yếu vẫn dựa vào việc chăn nuôi và khai thác khoáng sản, trong đó vàng chiếm phần lớn trong sản xuất công nghiệp. Việc trồng trọt không mang lại hiệu quả cao vì chỉ có 1% diện tích đất phù hợp để canh tác và thời gian của mùa sinh trưởng chỉ kéo dài từ 95 đến 110 ngày. Hàng năm, Mông Cổ vẫn phải nhập khẩu thêm rất nhiều loại thực phẩm thiết yếu từ các quốc gia khác. Năm 2020, GDP danh nghĩa của Mông Cổ chỉ là 13,14 tỷ đô la và GDP bình quân đầu người chỉ nhỉnh hơn Việt Nam một chút, cụ thể là 3.916 đô la. Mông Cổ có hệ thống sông ngòi cũng khá đa dạng, có tới gần 4.000 con sông lớn nhỏ trên khắp cả nước, nhưng các con sông thường chảy theo mùa. Chúng có lưu lượng nước lớn vào mùa hè khi lượng mưa tăng và tuyết tan. Ngược lại vào mùa đông, hầu hết các con sông ở đây đều bị đóng băng và bất đắc dĩ trở thành tuyến đường giao thông của người dân. Các con sông ở phía Bắc Mông Cổ chạy theo hướng Bắc qua lãnh thổ Liên bang Nga và đổ vào Bắc Băng Dương. Còn những con sông ở phía Đông thì chạy theo hướng Đông và đổ vào Thái Bình Dương. Trong khi đó, ở phía Tây và phía Nam, hầu hết các con sông chỉ chảy vào các hồ muối lớn rồi bốc hơi hoặc biến mất vào đá và cát sa mạc. Trong đó, Selenge là con sông lớn nhất và quan trọng nhất của Mông Cổ. Con sông này chảy về phía Tây Bắc qua trung tâm Mông Cổ trước khi chạy theo hướng Bắc vào Nga và đổ vào hồ Baikal. Cuối cùng theo sông Angara đổ ra Bắc Băng Dương. Theo dòng chảy của Selenge, có các phụ lưu như sông Okhon, sông Tun. Sông Onon cũng là một con sông nổi tiếng ở Mông Cổ. Nó còn là sông duy nhất của đất nước luôn đổ ra Thái Bình Dương. Onon được hình thành ở các sườn núi phía đông của dãy Khenti và được coi là một dòng sông linh thiêng gắn với Thành Cát Tử Hãn. Bên cạnh những cánh đồng cỏ, dạng núi cao và nhiều con sông, thì lãnh thổ Mông Cổ còn có những hồ nước trong xanh rộng lớn. Trong đó, hồ Us là hồ nước mặn lớn nhất cả nước tính theo diện tích, với 3.350 km2, nằm ở độ cao 759 m so với mực nước biển. Khu vực này là một kỳ quan thiên nhiên đã được UNESCO công nhận là di sản thế giới vào năm 2003.
Nó được đề cử là một trong những khu vực hoang sơ nhất của Trung Á, nơi có thể tìm thấy 40.000 địa điểm khảo cổ của các bộ lạc du mục nổi tiếng trong lịch sử như người Scythia, người Thổ Nhĩ Kỳ và người Hun. Còn hồ Khobsgon là hồ nước ngọt lớn nhất ở Mông Cổ theo thể tích. Nó nằm ở độ cao 1.645 m so với mực nước biển, chứa gần 70% lượng nước ngọt của Mông Cổ và 0,4% tổng lượng nước ngọt trên thế giới. Hồ Khobsgon nằm ở phía tây bắc của đất nước gần biên giới với Nga, dưới chân dãy núi Sayan. Nước tại hồ đóng băng hoàn toàn vào mùa đông. Lớp băng bề mặt phủ dày và cứng để chịu được trọng lực của những chiếc xe tải hạng nặng đi qua. Ngày nay, khu vực này là công viên quốc gia được bảo vệ nghiêm ngặt. Đây là nơi sinh sống của rất nhiều loài động vật như cừu núi, hươu đỏ, sói và gấu nâu. Khobsgon cũng là một trong những địa điểm du lịch nổi tiếng nhất của Mông Cổ. Du khách tới đây có thể hòa mình vào cảnh quan thiên nhiên hoang sơ, cưỡi ngựa xung quanh khu vực hồ, hoặc đi bộ trong những khu rừng kỳ vĩ. Vậy là chúng ta đã kết thúc hành trình khám phá đất nước từng là một trong những đế chế rộng lớn nhất trên thế giới. Các bạn thấy quốc gia này như thế nào? Hãy để lại suy nghĩ dưới phần bình luận cho 5 phút thôi và mọi người xung quanh cũng biết nha. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo.